Trung Quốc cho biết là đang bị theo dõi chặt chẽ sau khi một công dân nước này thừa nhận âm mưu tấn công vào mạng lưới máy tính của các công ty quốc phòng lớn của Mỹ, trong đó có Boeing. Su Bin, một doanh nhân 50 tuổi người Trung Quốc đang phải đối mặt với án tù lên đến 5 năm vì cáo buộc âm mưu cùng với 2 người khác hack hệ thống máy tính và lấy đi những thông tin quân sự nhạy cảm. Su đã bị kết tội tại một tòa án Mỹ hôm 23 tháng 3 vừa qua. Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh cho biết bà đang theo dõi sát sao một tiến trình vụ việc gần đây. Chính phủ Trung Quốc đang theo dõi sát sao vụ việc để có thể bảo vệ các quyền lợi chính đáng của công dân Trung Quốc ở nước ngoài. Chúng tôi cũng yêu cầu Mỹ bảo đảm quyền riêng tư cũng như những quyền lợi khác của công dân Trung Quốc tại Mỹ. Theo bản cáo trạng, ông Su bắt đầu nhắm vào các công ty Mỹ từ năm 2008. Năm 2010, ông này đã gửi một email đến địa chỉ nặc danh ở Trung Quốc có chứa thông tin về chiếc máy bay quân sự C-17 của Boeing. Su cũng giúp một số đồng phạm chọn những công ty để nhắm đến, cũng như dịch tài liệu từ tiếng Anh qua tiếng Hoa. Bị bắt tại Canada vào năm 2014, Su đã bị dẫn độ về Mỹ. Người phát ngôn của Boeing cho biết ông đã hợp tác đầy đủ với chính quyền trong quá trình điều tra.